Các bác nha, nay bên em giới thiệu cho các bác một mẫu cất nhôm đến từ thương hiệu Dictong nhá. Con này là cất nhôm trượt, có model là CN256X Plus nhá. Công suất của con này là 2000W, đường kính lưỡi của nó là 255, đi kèm với nó là một cái lưỡi của hãng luôn nhá. Thiết kế mới nhất của máy là cây thanh trượt của nó nằm ngang song song với máy nhé. So với ngày xưa thì nằm dọc thì thiết kế bây giờ là hiện đại và gọn gàng hơn nhé. Máy có một thanh kẹp nhôm này, hai thanh đỡ. Khả năng cắt của máy là từ 0 đến 50 độ nhé. Máy có khả năng ghi nhớ các điểm cắt cố định. Ngoài cắt đứng thì máy còn có cắt nghiêng 45 độ. Các bạn ấn vào giỏ hàng để tham khảo thêm chi tiết về máy nhé.